Anh em biết món này là món gì không nè? Đây là món bún mắm đó, nhìn thấy có ngon không nè? Món này chấm với nước mắm mê ăn thì hợp nhất rau đắng. Mình sẽ kể sơ về những gì có trong tô bún mình là bao gồm thịt heo quay, một con tôm miếng mực, còn có chả thồi thịt vào trái ớt thế mới ngon. Anh em nhìn thấy có ngon không nè? Anh em biết quán bún mắm này tên gì không nè? Đây là quán bún mắm Mười Thanh ở ngoài Miễu Tự Trọng gần phố đi bộ Bạch Đằng thuộc chợ Thủ Dầu một nè. Bây giờ mình sẽ bỏ rau vào, rau đắng này bỏ vào ăn liền là không đáng, nhưng anh em để nó chín quá thì sẽ đắng đó.